Bây giờ bạn đang ở Hà Nội uống xong một cốc cà phê, khoảng 30 phút sau đã có mặt bên bờ biển Vịnh Hạ Long. Đây không phải là chuyện viễn tưởng. Đây là điều hoàn toàn có thể thực hiện được khi mà đường sắt tốc độ cao Hà Nội - Quảng Ninh hoàn thành. Vậy tuyến đường sắt này khủng cỡ nào, chi phí mất bao nhiêu và có đáng giá hay không? Thì trước khi có những cái tuyến đường cao tốc hiện đại nối Hà Nội với Quảng Ninh mà chúng ta đang đi bây giờ, chứ chưa nói đến đường sắt tốc độ cao, việc đi từ thủ đô xuống Hạ Long để tắm biển thực sự là một hành trình khá mệt mỏi. Quãng đường dài khoảng hơn 150 cây số, nhưng do phải đi hoàn toàn bằng những đường quốc lộ cũ, vốn hẹp, nhiều khúc cua, thường xuyên đi qua khu dân cư nên tốc độ di chuyển là rất thấp. Một chuyến đi bình thường cũng rất oải, mất khoảng 4 tiếng, còn nếu đông xe hơn thì 5 tiếng, thậm chí là dài hơn cũng là chuyện bình thường. Lý do khiến thời gian kéo dài như vậy không nằm ở khoảng cách mà nằm ở điều kiện đường xá ngày xưa. Xe cộ thời đó thì đi bằng đường cũ, xe máy, xe khách, xe container, xe ô tô đều đi chung một đường. Nên chỉ cần một chiếc xe chạy chậm là cả đoàn phía trước phải bò theo. Cứ mỗi lần đi qua thị trấn hay khu đông dân cư là lại phải giảm tốc độ, dừng đèn đỏ rồi lại tăng tốc từ đầu. Tính trung bình cả hành trình tốc độ chỉ khoảng 40 đến 50 km/h, tức là gần giống với đi xe máy đường dài. Những ai từng đi Hạ Long giai đoạn trước đây chắc sẽ nhớ cảm giác rất rõ. Đi từ sáng sớm mà đến nơi đã trưa rồi, chưa kịp chơi gì đã thấy mệt. Dịp lễ thì tình hình còn căng thẳng hơn. Có những chuyến xe mất đến gần nửa ngày, kéo dài vì tắc đường. Khi đó Hạ Long dù nổi tiếng nhưng vẫn bị xem là đi hơi xa, đặc biệt với khách quốc tế hoặc những người muốn đi về trong ngày. Chính vì vậy khi đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng - Quảng Ninh ra đời, thời gian rút ngắn xuống còn khoảng 2 tiếng rưỡi đi đến Hạ Long từ Hà Nội. Nhưng nếu so với tương lai, khi tuyến đường sắt tốc độ cao hoàn thành và chỉ mất vỏn vẹn 23 phút thì sự thay đổi là cực kỳ khủng khiếp. Từ một chuyến đi nửa ngày, giờ đây Hạ Long đang dần trở thành một điểm đến có thể đi về trong chớp mắt, giống như là đi từ trung tâm ra ngoại thành. Hiện tại, tuyến Hà Nội - Quảng Ninh là một trong những trục di chuyển đông nhất miền Bắc. Du lịch, hàng hóa, công nghiệp, tất cả đều dồn vào một hệ thống đường bộ. Thế nên, đích đến Hạ Long cũng là một lựa chọn rất hợp lý. Tại sao lại là Hạ Long? Việc chọn Hạ Long làm điểm đến của tuyến đường sắt tốc độ cao gần như là lựa chọn hiển nhiên nếu nhìn vào bức tranh tổng thể. Trước hết thì Hạ Long là một thương hiệu du lịch mạnh bậc nhất của miền Bắc, thậm chí thuộc nhóm nổi tiếng nhất của Việt Nam trên bản đồ thế giới. Tính riêng thành phố Hạ Long cũ thì mỗi năm đã đón hơn 10 triệu lượt khách. Đây là con số rất lớn nếu so với nhiều điểm du lịch khác của Việt Nam. Trung bình mỗi ngày Hạ Long có thể đón hàng chục nghìn khách và vào mùa cao điểm, mùa du lịch, mùa hè, mùa nắng nóng, con số này còn tăng mạnh hơn nữa. Còn nếu mà tách riêng ra từng khu vực của Hạ Long, ví dụ như là khu vực Vịnh chẳng hạn, tức là cái phần di sản mà tàu đi tham quan thì quy mô nhỏ hơn nhưng chất lượng lại cao hơn. Ví dụ năm 2025, Vịnh Hạ Long đã đón khoảng 3,4 triệu lượt khách, trong đó hơn 2,2 triệu là khách quốc tế. Điều này rất đáng chú ý bởi vì tỷ lệ khách nước ngoài cực kỳ cao, chứng tỏ đây là một điểm đến mang tính toàn cầu chứ không chỉ nội địa. Và khách nước ngoài đến đây họ tiêu tiền thì chúng ta lại có lợi. Với nhiều du khách quốc tế, họ có thể chưa biết rõ các tỉnh khác, nhưng gần như ai cũng từng nghe đến Hạ Long. Vì vậy, Hạ Long là một điểm đầu tư rất đáng. Nếu đã đầu tư vào một tuyến hạ tầng đắt đỏ, mục tiêu đầu tiên chắc chắn phải là đông khách. Và Hạ Long là một lựa chọn kiểu như vậy, tạo ra dòng tiền rất rõ ràng. Đó là yếu tố về mặt du lịch. Và yếu tố thứ hai thì nằm ở mặt địa lý. Tại sao lại là địa lý? Khoảng cách từ Hà Nội xuống Hạ Long hơn 100 cây số, tùy từng đoạn 120, 150 cây số. Đây là cự ly cực kỳ lý tưởng cho tàu cao tốc. Nó không quá gần để trở nên dư thừa, nhưng cũng không quá xa để phải cạnh tranh với máy bay. Nhưng nếu Hạ Long chỉ để du lịch thì chưa đủ. Điều quan trọng là Quảng Ninh còn là một trung tâm kinh tế tổng hợp. Quảng Ninh giống như một Việt Nam thu nhỏ, có cảng biển, có cửa khẩu, có công nghiệp, có vận chuyển, có di sản. Khi kết nối với Hải Phòng và Hà Nội, nó tạo thành một tam giác phát triển cực mạnh ở phía Bắc. Điều này có nghĩa là tuyến đường sắt không chỉ chở khách du lịch mà còn phục vụ cả hàng hóa, dịch vụ và đầu tư. Nói cách khác, đây là tuyến vừa kiếm tiền từ khách, vừa kiếm tiền từ kinh tế. Vì vậy khi đặt lên bàn cân, Hạ Long gần như là hội tụ đủ mọi điều kiện, có thương hiệu, có vị trí, có tiềm năng và có vai trò chiến lược. Chọn một địa điểm khác vẫn có thể làm đường được nhưng hiệu quả sẽ khó đạt đến mức tối ưu như chọn Hạ Long. Thế nên, câu chuyện không còn là vì sao chọn Hạ Long, mà trong tất cả các lựa chọn, Hạ Long gần như là đáp ứng hợp lý nhất để bắt đầu một kỷ nguyên giao thông tốc độ cao ở miền Bắc. Có thể thấy, Việt Nam đang bước vào giai đoạn mà các trung tâm kinh tế không thể phát triển riêng lẻ nữa. Hà Nội cần kết nối nhanh với Hải Phòng để ra biển, cần kết nối với Quảng Ninh để tận dụng du lịch và công nghiệp. Và nếu không có hạ tầng đủ nhanh, nếu không có đường đi siêu tốc,
thì khoảng cách địa lý sẽ trở thành một rào cản lớn. Giờ hãy nói về quy mô của dự án này, hãy nói về những con số sẽ khiến chúng ta phải giật mình. Đầu tiên là khoảng cách hơn 120 km. Nhiều người thì nghĩ hơn 120 cây số mà có gì to tát đâu. Nhưng vấn đề không nằm ở chiều dài mà nằm ở chất lượng và tiêu chuẩn của tuyến đường sắt tốc độ cao này. Đây là tuyến đường sắt được thiết kế với tốc độ lên đến 350 km/h, tức là ngang với những hệ thống hiện đại nhất thế giới. Tốc độ này thì nhanh gấp khoảng vài ba lần cao tốc đi ô tô. Tổng vốn đầu tư của dự án là vào khoảng 147.000 tỷ đồng, tương đương với hơn 5,6 tỷ đô la Mỹ. Nếu chia ra, mỗi km tiêu tốn khoảng 46 triệu đô la Mỹ. Con số này đặt Việt Nam vào nhóm trung bình của thế giới. Ở Trung Quốc, nơi mà họ xây ồ ạt, họ xây rất nhiều, họ xây như là xếp hình, thì chi phí thường dao động từ 20 cho đến 40 triệu đô trên mỗi km. Còn ở Nhật Bản có thể lên đến 60 tới 80 triệu đô trên 1 km vì tiêu chuẩn rất cao và Nhật Bản có nhiều đoạn phụ thuộc vào địa hình. Một điểm đặc biệt là gần như toàn tuyến sẽ chạy ở trên cao, chỉ có khoảng 4 cây số là đi dưới mặt đất mà thôi. Điều này khiến chi phí tăng lên, nhưng đổi lại xây cầu mà chạy trên cao như vậy thì tốc độ ổn định, an toàn và giảm tối đa những cái điểm cắt. Chính xác, đây không phải là tàu chạy trên đường mà là tàu bay trên cột bê tông. Chưa hết, phần xịn sò nhất nằm ở hệ thống điều khiển. Tàu cao tốc hiện đại gần như không phụ thuộc vào con người theo kiểu truyền thống ngày xưa, mà dùng hệ thống tín hiệu tự động, giám sát từng đoàn tàu theo thời gian thực. Khoảng cách giữa các tàu được tính toán bằng máy tính, mọi thứ vận hành gần như chính xác đến từng giây. Những công nghệ này hiện đang được sử dụng ở những nước như là Nhật Bản hay Trung Quốc. Vậy thì tuyến này sẽ đi qua những đâu? Tuyến này thì không chỉ kết nối điểm A là Hà Nội và điểm B là Hạ Long. Nó được thiết kế thì đi qua những khu vực có tiềm năng phát triển mạnh nhất. Từ ga Cổ Loa ở Đông Anh, nơi đang hình thành trung tâm triển lãm quốc gia, tuyến đi qua Bắc Ninh, một trong những thủ phủ công nghiệp của miền Bắc, rồi đến Hải Phòng, cửa ngõ biển lớn nhất ở phía Bắc trước khi kết thúc ở Hạ Long. Đây chính là một trục kinh tế quan trọng bậc nhất ở miền Bắc. Nó nối những cái điểm cực kỳ quan trọng lại với nhau, và khi những điểm này được kết nối bằng tàu tốc độ cao 350 km/h thì khoảng cách gần như đã bị xóa bỏ. Khoảng cách bây giờ sẽ được rút ngắn bằng một con số chỉ thời gian, đó là 23 phút. Hiện nay, Hà Nội đi Hạ Long mất khoảng 2 đến 2 tiếng rưỡi, và khi tuyến này hoàn thành, thời gian rút ngắn xuống còn 23 phút. 23 phút bạn làm được gì? Xem highlight một vài trận bóng đá, lướt TikTok một chút thì cũng hết 23 phút. Con số này có tác động cực kỳ lớn. Nó không chỉ tiết kiệm thời gian mà còn thay đổi hoàn toàn cách con người suy nghĩ về địa lý. Để dễ hình dung, hãy nhìn sang các nước khác. Ở Nhật Bản, tuyến Tokyo Nagoya dài khoảng 360 km và tàu Shinkansen của Nhật đi mất khoảng 1 giờ 40 phút. Nếu quy đổi về cự ly 120 km như Hà Nội Hà Long, thời gian là 30 phút, tức là Việt Nam đang nhắm đến tiêu chuẩn tương đương. Ở Trung Quốc có tuyến Bắc Kinh Thiên Tân dài khoảng 120 km, thời gian di chuyển cũng chỉ 30 phút, và chính tuyến này đã biến hai thành phố thành một vùng kinh tế gần như liền mạch. Hay ở Pháp, tàu TGV giúp người dân có thể sống ở ngoại ô nhưng làm việc ở Paris vẫn đi về trong ngày. Và biết đâu đó một vài ai ở Hạ Long lại đang nghĩ đến những câu chuyện tương tự. Chúng ta có thể nhìn thấy điểm chung giữa Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản và Pháp, đó là khi thời gian di chuyển dưới 1 giờ thì hai thành phố sẽ bắt đầu hòa làm một. Và cái giá phải trả là gì? Nhiều người sẽ nói rằng 147.000 tỷ đồng có đáng hay không? Thì câu trả lời nó nằm ở cách nhìn dài hạn. Một tuyến đường sắt cao tốc không chỉ là phương tiện giao thông, nó là nền tảng cho tất cả mọi thứ. Khi có tuyến đường này, đất quanh các ga sẽ tăng giá, doanh nghiệp sẽ đổ về những khu vực có kết nối nhanh, du lịch sẽ bùng nổ bởi vì khách đi lại thuận tiện hơn rất nhiều. Nhìn sang Trung Quốc để thấy, nhiều thành phố nhỏ đã lột xác chỉ sau khi có tàu cao tốc. Từ những nơi ít người biết đến, họ trở thành những điểm đến du lịch hoặc những trung tâm công nghiệp chỉ trong vòng một vài năm. Nói đơn giản, đây là khoản đầu tư không phải để lấy lại tiền vé mà là để kéo cả nền kinh tế đi lên. Nói về thời gian làm đường thì dự án này sẽ khởi công vào năm 2026 và hoàn thành vào năm 2028, rất tham vọng, chỉ khoảng 2 năm. Nếu làm được đúng tiến độ, đây sẽ là một trong những dự án hạ tầng có tốc độ thi công nhanh nhất tại Việt Nam. Và điều này rất quan trọng vì với những công trình lớn, chậm tiến độ thường là căn bệnh kinh niên. Giờ, nếu đặt tuyến Hà Nội - Quảng Ninh sánh vai với các cường quốc Nam Châu thì sao? Cự ly 100 đến 150 km là cự ly vàng của tàu cao tốc. Đây là khoảng cách mà máy bay không hiệu quả vì thời gian check-in, còn ô tô thì quá chậm. Ở Trung Quốc, rất nhiều tuyến trong khoảng này đã trở thành xương sống giao thông. Ở Nhật Bản, tàu cao tốc gần như thay thế hoàn toàn đường bộ ở các cự ly trung bình. Và Việt Nam thì đang bước vào đúng cái vùng này. Nếu mà tuyến này thành công, nó sẽ mở đường cho hàng loạt những tuyến khác, đặc biệt là tuyến Bắc Nam ở trong tương lai.
Cuối cùng, điều đáng nói nhất ở đây không phải là tốc độ lên đến 350 km/h hay là thời gian 23 phút, mà đó là sự thay đổi về tư duy. Từ trước đến nay, hạ tầng của Việt Nam thường đi theo kiểu thiếu đâu thì làm đó. Nhưng dự án này cho thấy một cách nghĩ khác, làm trước để dẫn dắt sự phát triển. Nó giống như bạn xây một con đường lớn trước khu dân cư hình thành. Ban đầu có thể thấy lãng phí, nhưng vài năm sau, mọi thứ sẽ đổ dồn xung quanh con đường đó. Nếu tuyến Hà Nội - Quảng Ninh thành công, nó sẽ không chỉ thay đổi cách đi lại mà còn thay đổi cách Việt Nam phát triển. Và lúc đó, câu chuyện không còn là đi Hạ Long mất bao lâu, mà là miền Bắc sẽ trở thành một siêu vùng kinh tế như thế nào. Bạn nghĩ sao về tuyến đường này? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện. Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận và nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong các video lần tới. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.